Chào mừng anh em trở lại với Gear Up. Đây là chiếc Kia Carnival 2021 thế hệ sau của chiếc Kia Sedona mới được đổi tên. Và Kia Việt Nam họ gọi chiếc xe này là SUV. Giá cũng tăng khá nhiều, nhưng các bạn sẽ được rất nhiều thứ. Đây cũng là một chiếc xe mà tôi thực sự nói là không biết phải nói tiếp gì về nó nữa, vì thực ra nó quá hot. Thời điểm ra mắt của nó vào khoảng tháng 11 năm ngoái, người ta đã tìm hiểu rất nhiều thông tin về nó rồi. Đến nỗi mà bây giờ cảm giác như chia sẻ bất cứ thông tin gì nó cũng sẽ là thừa thãi. Vì vậy chúng ta sẽ dành khoảng 5 phút để nói về chiếc xe rất đẹp mắt này. Các bạn sẽ thấy ở đây một cái phong cách thiết kế mới nhất của Kia mà sẽ thể hiện rất đồng nhất trên nhiều mẫu xe, bao gồm chiếc Sorento, chiếc Telluride sắp ra mắt và chiếc Kia Sedona hoặc Carnival ở đây. Đó là một cái phong cách mà chúng ta sẽ nhìn thấy nhiều đường nét vuông vức cổ điển, và tổng thể nó sẽ có hai cái điểm nhấn rất nổi bật. Đó là sự hiện đại và tinh giản. Ở đây nó sẽ không có quá nhiều đường nét đâu, nhưng các bạn sẽ nhìn vào những cái chi tiết, ví dụ phần đèn chiếu sáng, phần cản trước, phần lưới tản nhiệt, và cảm thấy đó là một sự đầu tư rất mạnh về mặt thiết kế. Tuy nhiên thì có một điểm rất là đáng tiếc là ở đây chúng ta sẽ vẫn có cái logo Kia cũ thôi, chứ không phải logo Kia kiểu mới. Tôi cho rằng cái kiểu logo mới sẽ làm cho mẫu xe này nó thực sự là đẹp lên nhiều phần. Nếu xe hơi là một cô gái thì rõ ràng đây là khuôn mặt và người ta sẽ quan tâm đến bộ mắt. Chúng ta có một phong cách thiết kế lưới tản nhiệt mới mà Kia họ gọi là dàn nhạc giao hưởng. Nó có một màu sắc cổ điển gì đó được thể hiện ở đây. Và bên cạnh đó thì đôi mắt của cô gái Carnival 2021 này cũng rất đặc biệt. Các bạn sẽ thấy cái phong cách thiết kế, nếu mà nhìn kỹ và phân tích chi tiết ra các đường nét ở đây thì nó rất là phức tạp, nhưng nhìn tổng thể bên ngoài thì nó tinh giản. Đó là lý do vì sao mà tôi coi đây là một trong những thiết kế tốt nhất của hãng xe Hàn Quốc ở Việt Nam hiện nay. Ở bên phần thân xe thì các bạn cũng sẽ nhận ra những cái đường nét chia sẻ chung từ chiếc Kia Sorento, và một điểm mà sẽ minh chứng cho cái quan điểm của tôi về việc đây là một chiếc MPV nhiều hơn là SUV, đó là các bạn sẽ thấy cái chiều khoảng sáng gầm của cái xe này so với chiều cao từ sàn lên đến trần là rất thấp. Rõ ràng là mẫu xe này nó sẽ ưu tiên nhiều cho việc thoáng và không gian bên trong, chứ không phải là thực sự ưu tiên yếu tố địa hình. Tuy vậy thì ở đây cũng có một chi tiết mà chiếc Kia Carnival sẽ khá là thay đổi so với chính chiếc Sedona thế hệ trước, đó là phần overhang ở đằng trước. Phần overhang này bây giờ nó ngắn đi rất nhiều so với chiều dài tổng thể của xe, và đó là cơ sở để các bạn sẽ có một cái góc tiếp cận nó lớn hơn, một chi tiết tương đối là crossover với chiếc Kia Carnival. Còn cái thiết kế khác mà tôi cũng khá thích từ trên chiếc Kia Sorento đó chính là cái vạch màu bạc ở đây. Chi tiết này có lẽ là nó sẽ làm cho chiếc Carnival này thực sự trở nên thời trang hơn so với chiếc Kia Sedona. Cái phong cách thiết kế của Sedona thì các bạn cũng sẽ nhớ tới việc là có một cái ô cửa đen nó bao trùm suốt từ trụ C ở đây vòng sang trụ C bên kia. Nhưng cộng thêm một cái đường nét màu bạc như này, các bạn sẽ thấy cái phần mui ở phía bên trên ấy, nó không còn bị quá là nhạt nhẽo nữa. Vì thực tế chiếc xe này là một chiếc xe có cái ô cửa, có 3 cái ô cửa cộng lại, một chiều dài rất là lớn. Và nếu nó chỉ đơn thuần là màu đen như Sedona cũ thì không hấp dẫn. Và đây là một chi tiết mà tôi rất thích. Và ở đây là một chi tiết nữa mà chúng ta sẽ có thể gọi chiếc Kia Carnival là một chiếc SUV, vì lý do rằng nó có phong cách thiết kế rất giống với chiếc Ford Flex. Ford Flex là một chiếc mà chiều dài tổng thể so với khoảng giá gầm xe còn lớn hơn như này rất nhiều, và cũng có một phong cách đuôi khá giống Kia Carnival, và người ta gọi nó là SUV. Với tôi thì phần thiết kế đuôi của chiếc Carnival này nó hơi bị, nó không phải là không đẹp. Thực ra chúng ta sẽ so sánh nó, tôi thường so sánh những cái thiết kế bộ phận với thiết kế tổng thể. Tức là thực tế phía trước hoặc là tổng thể của chiếc Carnival nó có nhiều chi tiết hấp dẫn và bắt mắt, còn phía đằng sau thì rất tiếc là nó hơi đơn giản một chút. Vì vậy thì các bạn cũng sẽ vẫn thấy những cái đường nét thiết kế tân thời gần đây. Có lẽ là cả thế giới xe hơi thì họ đang đều đi theo cái xu hướng chung, đó là nối liền hai cái dải đèn hậu rồi. Và Kia thì họ không bỏ qua điều này. Với chiếc Carnival, một thông số mà có lẽ các bạn sẽ muốn quan tâm đó là dựa trên nền tảng Hyundai Kia N3 mới thì chiếc xe này sẽ có chiều dài của lòng xe nó rộng ra thêm 10 cm, một con số rất lớn. Thực ra thì chiếc Sedona trước đây các bạn cũng đã có một cái cốp quá là khổng lồ rồi, nên tôi cũng sẽ không kỳ vọng nó thay đổi quá nhiều. Vẫn như thế, chúng ta sẽ có 3 hàng rất rộng rãi và một khoang để đồ mà thực tế là các bạn có thể nhét vào đây khoảng 3 người lớn ngồi xổm. Đây chính là điểm mà tôi kỳ vọng. Chiếc Kia Carnival thực sự có một cái cảm giác đóng cửa mà nó nâng cấp lên rất nhiều, tiếng bass chắc dày. Không gian bên trong tất nhiên rồi các bạn sẽ thấy một cái phong cách nó rất là Kia Sorento thôi, không có gì là bất ngờ cả. Vì vậy thì chúng ta sẽ thấy một vài điểm mới, ví dụ như là cái phần đèn chiếu sáng ở cái bệ cửa đây nó nhìn nó huyền ảo và phức tạp hơn chiếc Kia Sorento. Rồi các bạn cũng sẽ có những cái chi tiết khác, ví dụ như là những cái bề mặt da cá ở đây nó sẽ được phủ theo một phong cách khác chứ không phải kiểu của Sorento. Và thực ra thì cái sự hoàn thiện ở đây với tôi cảm giác
là nó bớt nhựa so với Sorento rồi. Các cái bề mặt khác thì các bạn sẽ vẫn thấy chiếc Carnival này được ưu ái khá là nhiều với rất nhiều các cái bề mặt nhựa mềm. Các cái chi tiết về mặt option thì thực sự là phải gọi là gần như không có gì để thêm nữa. Các bạn có 2 cửa sổ trời, sấy ghế, sưởi vô lăng, thông gió ghế, núm chuyển số điện tử và cái đế sạc không dây ở đây. Nếu mà theo tuyên bố Kia thì nó có khả năng thông gió nữa cơ. Rất nhiều những chi tiết về đây ấy, thì cái mà tôi sẽ kỳ vọng đó là một cái mức độ êm ái hơn. Mặc dù trên chiếc Kia Sorento thì cái mức độ êm của nó cũng đã thực sự rất tốt rồi, nhưng với một chiếc mà thân dài xác xe lớn như Carnival thì có lẽ nhà sản xuất sẽ cần phải có những cái tinh chỉnh nhất định để mẫu xe này nó không bị lung bùng mỗi khi chúng ta ép máy. Đó là chi tiết mà buộc phải chạy thì mới biết được. Và nhìn trên vô lăng, các bạn cũng sẽ thấy chiếc xe này sẽ có đầy đủ tất cả những cái chi tiết cao cấp của Kia Việt Nam hiện nay. Ví dụ như đèn auto pha code này, hỗ trợ giữ làn, adaptive cruise control. Thực sự là không còn gì để bàn nữa, nó có quá nhiều option. Chúng ta sẽ có lẽ là dành thêm 1 phút tôi sẽ ngồi thử hàng 2. Đây là phiên bản có 7 ghế ngồi, nên là các bạn sẽ có một cái ghế hàng 2 ngồi theo kiểu relax. Đây là hàng 2 của chiếc Kia Carnival 2021. Và các bạn mà muốn xài cái tính năng ghế relax ấy, thì buộc phải ngồi ra đằng sau cơ. Còn như này thì không xài được. Và chúng ta cũng sẽ có cái nút chỉnh đệm đỡ đùi ở đây. Đó, như này sẽ được gọi là tư thế ngồi kiểu relax. Hơi đáng tiếc là chúng ta không có cái bệ để chân ở dưới cùng nữa. Có bệ này thì có lẽ mọi thứ nó sẽ hoàn hảo hơn nữa. Với một cái chiếc xe mà thuộc dạng cỡ lớn như này, tất nhiên chúng ta sẽ không thể thiếu được những cái tiện nghi khác rồi. Các bạn sẽ thấy ngay ở khu vực bên này thôi. Điều hòa tự động được điều chỉnh riêng, cửa sổ trời riêng cho hàng 2, cửa gió ở đây nữa. Với chiếc Carnival này chúng ta có thêm 10 cm nói về chiều dài của khoang nội thất. Đây là một chi tiết mà vào tháng 11 năm ngoái tôi đã kỳ vọng là nó sẽ làm cho cái hàng 3 trở nên rộng rãi hơn nữa, và có vẻ là như thế thật. Ngồi không hề bị ngồi xổm và mức độ ngửa lưng rất lớn. Chi tiết rất đáng để thử nghiệm. Thì phép anh em dừng hình lại khoảng 3 giây và tôi sẽ chuyển sang hàng sau. Và đây là hàng 3 của chiếc Kia Carnival. Tất nhiên là khi mà ghế đằng trước ngồi tư thế hết sức là relax, ngửa đằng sau rất sâu. Chúng ta sẽ có một vài thứ để chơi như cổng sạc điện thoại, một cái rèm che nắng. Và ngồi như này tất nhiên là ngồi được, vì các bạn sẽ thấy độ ngửa lưng ghế lớn này, độ đỡ đùi có, và chúng ta có thể để chân được. Nhưng tất nhiên là không thể ngồi quá dài. Để thực sự xài được hàng sau thì chúng ta sẽ phải kéo cái ghế của hàng 2 lên một chút. Với một hàng 2 đã kéo lên thì tất nhiên là chúng ta sẽ ngồi cực kỳ thoải mái. Các bạn sẽ thấy một cái không gian mà phải nói là nó rất dư thừa cho 7 người. Không phải ngẫu nhiên mà chúng ta có chiếc Kia Carnival, thậm chí nó có cả cấu hình 11 chỗ. Với rất nhiều những cái thay đổi của mẫu xe này, bao gồm cái nền tảng khung gầm động cơ mới nhất, phong cách thiết kế mới nhất, thì tôi cho rằng là một cái mức tăng giá với chiếc Kia Carnival phiên bản dầu khoảng hơn 20% nó không phải là một con số quá lớn. Tuy vậy thì với bản thân tôi, bất cứ mẫu xe nào cũng vậy, xét cho cùng chúng ta sẽ cần phải ghi nhận cái giá trị mà nó thực sự mang tới cho chúng ta cơ. Cách mà nó vận hành ngoài đường, cách mà nó di chuyển chúng ta, chứ không phải là ngồi lên đây và đếm option. Một video walk around rất nhanh thì tôi cũng chỉ hy vọng là mang tới cho anh em một cái nhìn tổng thể về option, về hình ảnh, một số cái trải nghiệm nhanh thôi. Và hẹn gặp lại các bạn rất sớm thôi, có lẽ chỉ trong khoảng 3-4 ngày nữa chúng tôi sẽ có một video đánh giá thực sự là rất chi tiết, cụ thể tới từng đường chỉ của chiếc Kia Carnival 2021.